Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay thì mình đi làm ở một nhà lưới cà chua bi rất là to ở Hàn Quốc. Và ngày hôm nay thì cũng là một ngày đi làm từ 7 giờ sáng và làm tới 5 giờ chiều các bạn ạ, nghỉ trưa 1 tiếng đồng hồ. Vào ngày hôm nay mình cũng đã phải dậy từ 4 rưỡi để chuẩn bị ăn sáng. Và sau đó bây giờ đã đến ở đây 7 giờ bắt đầu vào làm việc. Và đây là một nhà lưới cà chua bi đặc thù. Và cà chua bi thì họ trồng rất là cao và rất là tốt như thế này. Ở đằng sau mình đây là có một cô làm cùng. Cô quê ở đâu cô nhỉ? Cần Thơ. Đó, và hôm nay thì cô tên là gì cô? Hiền. Cô Hiền hôm nay mình sẽ đi làm việc cùng với cô Hiền. Và cô Hiền thì rất là dễ thương và nói chuyện rất là nhiều nên mình rất là vui các bạn ạ. Và bây giờ mình chuẩn bị bắt đầu vào công việc đây và cô đang cắt ngọn cà. Công việc chủ yếu của mình ngày hôm nay chỉ là đi cắt những cái ngọn cà nó mọc lên, những cái ngọn cà non mà nó mọc lên mà những cái ngọn này nó không có quả. Công việc thì nó không có khó, tuy nhiên thì phải nhìn rất là nhanh, nhất là nhiều và phải với lên rất là cao như thế này. Cà rất là cao như thế này các bạn ạ. Cà chua bi này nó cao phải đến tầm 2,5 mét và họ trồng thì quả cũng rất là nhiều. Nói chung là cũng khá là năng suất. Và ngày hôm nay thì mình sẽ show cho các bạn một ngày đi thu hoạch và đi cắt cái cây cà chua bi nhé. Và hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi làm việc nào. Ở chung trường. Thế cô có ở cùng con gái không? Ở cùng. 안녕하세요. 네, 안녕하세요. 먹었어요. 네. Đây là nơi ở cho người làm nông của bà chủ. Có 2 người Thái Lan các bạn ạ. Và họ thuê một cặp vợ chồng và ở nơi ký túc xá như thế này. Những cái nơi ở như thế này thì là nhà chủ cung cấp và miễn phí. Họ có thể cho đồ ăn như là gạo hoặc là kim chi cho thêm khi mà người làm ở chỗ đây. Và đây là một chị Thái Lan. Và bây giờ chúng ta hãy vào xem là ở Hàn Quốc thì những cái nhà trọ ở nông thôn. Đây uống cà phê. 태국 사람이에요? 태국 사람. 베트남. 네, 베트남. Đây là khu gọi là gì nhỉ? Ký túc xá cho người đi làm nông ấy các bạn. Đi làm nông ở Hàn Quốc thì thường thì những cái chủ lớn họ thường thuê người lao động nước ngoài và có ký túc xá. Nói chung là cái điều kiện sống thì nói chung là cũng giống như là ở nhà trọ ở Việt Nam thôi, nó không có cái gì đặc biệt cả. Mọi thứ thì cũng có đồ dùng nấu ăn rồi là có nhà ở. Nhà ở ở đây có 1 phòng này, 2 phòng này. Đấy. Xe đạp thì để đi lại, nói chung là làm nông thôn thì nó cũng phong cách thì nó cũng gần giống như ở Việt Nam, rất là đơn giản. Đây có nước dùng đây. Cà phê này là cà phê sữa. Cà phê sữa, cà phê hòa tan. Đây cái chỗ này có chỗ xé không cô? Trên này này. Nhiều quá. Cà phê. Ôi. Cô cũng biết ta ra dấu. Người ta chỉ cũng dễ hiểu mà cô. Dạ. Những cô thăm thân thì sang đây làm thì không biết tiếng nhiều nên đôi khi là cũng khó giao tiếp đúng không cô? Đúng rồi. Cô muốn gặp thì cô phải làm đứa biết. Chỗ này họ ở cũng rộng ấy nhỉ, cái nhà house này cũng to. Đây là chỗ ở cho người lao động ở bên Hàn Quốc. Bàn này chắc để là ăn uống. Cũng qua cả tivi để xem kìa cô kìa. Nói chung là cũng thấy điều kiện đầy đủ đấy. Không biết có tủ lạnh, chắc ở trong này có tủ lạnh nhé. Có máy giặt trong đây? Máy tủ lạnh to đùng này. Thì ông chủ đã đến ở đây. Ông chủ thì rất là dễ thương và nhìn có vẻ khá là hiền lành. 아가씨. 네. 아가씨. 결혼했어요. 안 했어? 결혼했어요, 사장님. Cà này là cà. Wow, đây là một khu vực house rất là to. Cà chua bi. Và đây họ phát cho một cái kéo rồi đi hái ớt, hái cà. Đâu bảo ông ấy đi ra ngoài á kệ ông ấy. Mình cứ đi ra ruộng thôi. Thế không cần ghế cũng gì vào ông cô? Đừng với thế mẹ, thế làm gì đừng ngồi á. Đứng thấy bà luôn, chả thấy đừng ngồi như nào. Cắt thế nào cô? Cái ngọn Từ ngọn xuống dưới mà có cái nhánh non nó không cắt. nhánh non mà không có quả hả cô? Này là không có quả này. Đâu.
Nè, cái nhánh non non mà không có quả. ừ. Có quả thì không được cắt. Có quả không cắt. Ừ. Hóa ra là thế. Thế cắt vậy nhưng mà cũng nhìn mỏi mắt nhỉ. Phải đứng dòm phải cắt lẹ để ông qua là ông mắng vốn nhân dân đó. Ông mắng người dân á. Nói với dân là mình tiêu mà ăn. Nói dân là ông nghĩ chân là mời là ông mà ông không có đi nặng tê mình. Ủa cái này hình như nè cắt theo cái chén bự này nè nè. Nè. Một cái ngọn to nhỉ. Thật đấy. Rồi thí dụ cái chén này là cái chén này là mình nó có cái trái nè. Mình cắt ngang đây. Cắt ở bên trên cái trái. Trên cái. Thật đấy, với thế mẹ luôn. Dễ dữ lắm. Ở bên cạnh cũng có kìa cô. Đó là con điên dãy thì cô điên dãy. Vâng. Đó, và cô bây giờ đang cắt ở bên cạnh. Cắt rất là nhanh. Lần trước thì cô đã cắt ở đây một lần rồi cho nên là bây giờ cũng quen rồi. Lần trước là cô cắt một mình hay là cắt với mấy người hả cô? Cắt náo nó cắt 2 người, bữa nay chia cho con đi đó. Chỉ dẫn con người dám gì quá. Vâng, nói chung là lần trước là cô làm rồi cho nên lần này là cô đi để còn chỉ dẫn cháu đúng không? Thôi bây giờ cháu cũng phải vào làm việc đây. Bắt đầu đi cắt cà chua bi. Ở dưới cái thằng này nó có cái nhánh gì nè. Dạ. Cái con cũng cắt luôn nha. Cái nhánh đâu cô? Cái nhánh nhỏ này nè. Vâng. Nằm ở dưới là con cũng đều cắt hết. Dạ. Dài dài gì là con ấy đó. Nhìn cũng thấy nhìn là đi một bên này cháu tưởng là phải cắt hai bên cơ. Không có bên cái hồi của mình đi ra mình đảo lại. Ôi cái ngọn này có cắt không? Đây ngọn con này này. Đây này cái ngọn này này. Không cái này không cắt cái bông. Cái bông của nó không cắt, chỉ có cái đâm cái tược lên thôi nè. Tí lại cắt cả cây nhà người ta tí đâu. Nè cái này đọt này nè. Tại đi cũng phải mấy mét mới được thấy có một đọt á. Hay tại cô cắt một lần rồi? Phải cắt hết lần rồi, bây giờ người ta cắt cái đọt rồi, giờ mình cắt đọt non, đọt chồi mới lên đó. Vâng. Vào đây bây giờ mình sẽ tìm ngọn. Đây có một cái chồi thì cắt như thế này các bạn. Cho kéo vào và cắt như thế này. Đó. Cắt một cái và nó rơi xuống. Rơi xuống thì thôi kệ nó. Bây giờ mình chỉ thấy cái ngọn nào để cắt nó đi thôi. Và cà chua ở đây thì cũng khá là sai đúng không ạ? Sai từ gốc đến ngọn luôn. Đó. Càng dưới gốc thì quả nó càng to và càng nhiều. Ở đây là họ đã hái rất là nhiều rồi. Và sau đó là tiến lên bên trên thì cà chua nó cũng ra rất là sai như thế này. Ở đây là một trong những cái dạng trồng cà chua bi công nghệ cao ở trong nhà lưới tại Hàn Quốc. Đây và bây giờ mình sẽ cắt ngọn cà chua đấy. Đây, một cái kéo cắt một cái ngọn nó rơi xuống này và lấy nó ra, bỏ xuống rãnh. Thế là xong. Còn ngày hôm nay thì cũng làm cái công việc như thế này các bạn ạ. Cắt ngọn cà chua này có một cái đặc điểm là khá là bụi các bạn ạ. Tại vì cái lông cà chua nó rất là nhiều. Nó rơi vào mắt, nó rơi vào mũi và khá là khó chịu và hơi ngứa một tí. Nếu mà nó rơi vào da, cái lông nó bay rất là nhiều. Và nắng thì mình đội mũ này nó dễ bị rơi. Lần sau nếu có đội mũ chắc phải đội mũ có quai. Rơi liên tục. Đó, bụi lắm. Lông cà chua rất là to, lông màu trắng. Và khi nó rơi vào mặt hay rơi vào mũi thì chắc là ngứa. Tùy người, nếu có người nào mà dị ứng với lông thì chắc là không làm được công việc này. Bây giờ mình đang đứng ở trên một cái gọi là giống như là cái ghế các bạn ạ. Đây cái ghế này thì có thể di chuyển được như thế này. Ghế này là người ta ngồi để hái cà chua. Tuy nhiên thì tại cái cây cà chua nó cao quá các bạn ạ, mình phải đứng lên trên này để cắt mấy cái ngọn cà chua bên trên này. Dù bây giờ mình đứng lên trên cái ghế rồi, tuy nhiên thì cà chua nó vẫn rất là cao và mình vẫn phải với lên bên trên. Vì vậy là cái động tác mà cứ đi được một bước xong lại bước lên trên ghế rồi lại bước xuống, nói chung là cũng khá là mệt và đau lưng. Đặc biệt là nếu mà với người cao tuổi thì chắc là làm cái công việc này thì hơi vất vả một chút. Và đây là cái ghế mà di chuyển đây còn rất là nguy hiểm, có thể dễ dàng bị ngã nữa. Và khi mà đứng lên trên này thì đây các bạn có thể thấy những cái ngọn cà chua như thế này thì có thể dễ dàng cắt nó đi. Đấy, thì nó đỡ đau tay hơn. Ví dụ như nếu mà không dùng cái ghế thì vẫn có thể cắt được, tuy nhiên thì phải với rất là cao. Và mình đã làm như vậy khoảng 2 tiếng đồng hồ, cái cổ rất là đau. Ví dụ như cứ phải ngửa cổ liên tục lên như thế này và cái cổ nó muốn gãy luôn các bạn ạ. Đúng là phải làm cái công việc nào thì cũng phải làm thì mới hiểu được và mới trải nghiệm được. Nếu mà không làm, chưa làm thì người ta cứ nghĩ là đấy, cứ với cắt mấy cái ngọn thì nó cũng đơn giản thôi, cũng dễ lắm mà.
Tuy nhiên nếu mà các bạn cứ thử làm khoảng 6-7 tiếng đồng hồ xem mà làm một cái động tác, nếu mà cứ ngửa lên thì cổ rất là đau. Cái xương cổ nó rất là mỏi các bạn ạ. Và tay cũng phải với liên tục lên bên trên nữa. Và bây giờ mình đang tiếp tục công việc của mình. Đây các bạn có thể thấy cái luống cà chua như thế này. Đây là cái nhà cà chua thứ 3 mà mình đang làm việc rồi. Từ sáng đến bây giờ cũng cắt được khoảng 3-4 nhà rồi các bạn ạ. Và đang tiếp tục chăm chỉ làm việc. Và bây giờ mình phải tiếp tục làm việc đây. Công ty đã bà chủ bà sẽ chửi. Nếu mà người Hàn ấy, người chủ nhiều người ta cũng ghê gớm lắm. Người ta đến nếu mà thấy mình làm việc không chăm chỉ hay là không nhanh, người ta sẽ chửi. Có nhiều người mà làm việc mà không ok quá, người ta còn đuổi ấy các bạn, người ta thay người khác. Nói chung là cũng tùy theo từng chủ thôi, có người tốt có người xấu. Nói chung cũng có nhiều người oái oăm lắm. Sau khi cà chua hái xong thì họ sẽ để vào máy và phân loại ra các bạn ạ. Sau đó là sẽ bán lên trên Seoul, gửi đi cho công ty bán buôn. Và đây là cà chua sáng hôm nay mà bà chủ bà hái. Cà chua bi, nói chung là cũng có quả to quả nhỏ, khá là đẹp đúng không ạ. Đây là một cái xe máy để phân loại cà chua bi. Máy đổ này, sau đó là cà chua đã chạy ra đây. Rồi là mỗi loại cà chua nó sẽ rơi xuống. Và họ chỉ cần đóng gói thôi. Cũng khá là tiện và đỡ mất công. Vậy đó mà ở dưới nó lo. Bây giờ 12 giờ trưa các bạn ạ, đến giờ ăn cơm trưa. Và đây là bữa trưa của mình ngày hôm nay. Bữa trưa cơm, rau luộc và trứng luộc. Đi làm đồng thì thực ra là sáng dậy nấu ăn rất là đơn giản các bạn ạ. Còn đây là kim chi xào thịt. Kim chi xào thịt này tối hôm qua mình đã xào rồi. Đây, kim chi xào thịt rất là thơm. Và đây cô tên gì nhỉ? Thấy cháu quên tên. Cô tên Hiền. Cô Hiền là sang Hàn Quốc theo diện thăm thân các bạn ạ. Cô thăm thân là do con gái cô lấy chồng Hàn Quốc, sau đó con gái cô có con thì có thể bảo lãnh được bố mẹ qua Hàn Quốc. Visa hạn cứ 1 năm là gia hạn một lần. Gia hạn đến khi con gái hay là con trai của cái cô dâu cô dâu Việt đó đến 7 tuổi. Visa của cô đến 7 tuổi nhỉ? 7 tuổi. Đó. Mới là mới cho mình được 4 năm nè. Visa lần đầu tiên của cô được 4 năm à? 4 năm, hồi một lần có 2 năm, rồi giờ dịch cho 4 năm. Một lần có 2 năm rồi đã, 1 năm rồi tới 2 năm. Một năm 2 năm, còn bây giờ do dịch này là nó cho một lần 4 năm nữa. Thế cô còn được visa lâu hơn cháu ấy, cháu visa có 1 năm bên này. Nhá. Đấy, các cô đi làm mệt về là giữa trưa là cứ gọi điện cho gia đình, rất là vui các bạn ạ. Được an ủi, được hỏi thăm gia đình ở Việt Nam. Đi làm một mình ở bên này nói chung là xa gia đình thì cũng có rất là nhiều những cái thiếu thốn. May mà có con gái ở gần thì cũng đỡ buồn. Bây giờ mình đã ăn trưa xong rồi và rất là no. Nói chung là ăn no là cảm thấy hạnh phúc. Bây giờ bắt đầu vào giờ làm buổi chiều đây các bạn. Bây giờ nắng lắm. Làm ở trong nhà lưới này nó càng nóng hơn tại vì nó rất là kín. Đây các bạn có thể thấy, toàn thấy lưới kính như thế này cho nên là nó hấp hơi. Các cô chú sang bên này lao động thì đa số là đi làm rồi là tích cóp tiền rồi lại gửi về Việt Nam. Tiêu thì cũng chẳng dám tiêu nhiều, ăn thì cũng rất là tiết kiệm đấy. Nói chung là cũng chỉ là vì gia đình thôi. Ai cũng sang đây cố gắng kiếm tiền, rất là vất vả các bạn ạ. Đi làm như thế này nắng đây các bạn có thể thấy ở trong nhà lưới thôi, tuy nhiên thì nắng nó vẫn xuyên qua những cái tấm kính và nó có một cái độ nóng rát khác với lại bên ngoài. Ở bên ngoài thì bây giờ đang có gió rất là mát, tuy nhiên là trong này thì không có gió nên khá là bí. Và bây giờ mình đang bắt đầu vào thời gian làm buổi chiều. 1 giờ rồi và bây giờ làm từ 1 giờ đến 5 giờ chiều. Và ở Hàn Quốc thì với những cái chủ trang trại lớn, ví dụ như là có khoảng 10 tới 15 cái ngôi nhà lưới trồng cà như thế này thì họ thường thuê 2 người làm các bạn ạ. Thường thì họ sẽ thuê một cặp vợ chồng, một nam một nữ, và thường thì họ sẽ trả lương theo tháng. Hiện tại thì ở cái trại cà này thì có 2 người, một nam một nữ, một đôi vợ chồng Thái Lan đang làm việc ở đây. Và lương ở tùy những cái nhà lưới khác nhau thì họ sẽ trả lương khác nhau. Ví dụ như họ sẽ cho bạn chỗ ở và thức ăn thức uống thì bạn phải tự túc. Tiền điện tiền nước nói chung là cũng tùy từ chủ nhà. Có chủ nhà thì bắt trả một ít, có chủ nhà thì có thể không bắt bạn trả tiền điện nước, tiền ga. Và thường thì lương thì một người từ 1,7 triệu tới 2 triệu won một tháng cho một người. Và làm thì theo hợp đồng thì lao động thì là làm 8 tiếng một ngày các bạn ạ. Nhưng mà thường thì tùy
nơi đa số mình nghe thấy nhiều người họ đã đi làm thì họ nói là làm thường thì cứ 10 tiếng, có nơi còn làm 12 tiếng một ngày. Theo hợp đồng thì là một tuần nghỉ một buổi, tuy nhiên hoặc là một tháng nghỉ 2 buổi. Nhưng mà nhiều nơi thì một tháng cũng không được nghỉ buổi nào và làm liên tục. Và như các bạn thấy đây, cà chua như thế này công việc rất là nhiều. Đầu tiên là trồng cà chua xong thì bắt đầu dàn. Bạn có thể thấy cái dàn cà chua như thế này thì làm rất là mất công. Từng cây cà chua thì phải buộc vào dàn này, rồi kẹp, rồi dây luồn, phun thuốc, nước, hệ thống nước tưới, rồi là hệ thống phân đạm các kiểu. Nói chung là rất là nhiều công việc. Đến khi cà được thu hoạch thì cà chín thì lại phải đi vặt cà. Vặt cà xong thì lại phải đóng gói cho vào hộp. Và như thế thì mỗi ngày đều làm việc từ sáng tới tối. Và thường thì công việc là từ buổi sáng họ làm không có nghỉ giữa giờ đâu. Làm buổi sáng từ 7 giờ sáng cho đến 12 giờ trưa. Và nghỉ một tiếng ăn trưa thì bắt đầu làm từ 1 giờ. Thường theo thông lệ thì đến 5 giờ nghỉ, nhưng mà mình không biết là thực tế thì họ làm đến khi nào. Có lẽ là có đợt có người còn phải làm cả đêm ấy bạn. Tại vì ở trong nhà lưới thì có ánh điện, cho nên là có thể ăn tối xong thì vẫn phải làm việc là chuyện bình thường. Công việc thì khá là vất vả, và có những cái chủ họ tốt ấy, thì họ có thể trả thêm lương làm ngoài giờ. Nhiều việc làm ngoài giờ thì họ trả thêm lương. Nhưng mà rất là nhiều người chủ họ không có tốt thì họ vẫn chỉ trả cho bạn một tháng bằng cái tiền thôi, và họ bắt bạn làm thêm rất là nhiều việc. Như thế thì nhiều khi người ta cứ nghĩ là đi lao động Hàn Quốc là làm nông ở trong những cái nhà lưới như này chắc là thích lắm, nắng không đến mặt, mưa không đến đầu, đúng không ạ? Rồi là so với làm nông ở Việt Nam thì sướng hơn nhiều. Tuy nhiên thì kiếm được đồng tiền ở bên Hàn Quốc này thì không dễ. Và tùy những cái nhà lưới khác nhau. Ví dụ như nhiều nhà lưới họ trả lương cao thì làm lại mệt và làm nhiều việc. Lương thấp hơn một chút thì có lẽ làm việc nó sẽ đỡ hơn. Ở bên nhà Hàn Quốc thì những cái nhà lưới trồng cà và trồng ớt thì rất là nhiều. Và những cái công nghệ cao khác như là trồng không dùng nước, không dùng đất, trồng bằng thủy sinh, rồi là nói chung là rất là nhiều các loại cây các bạn ạ. Và tùy từng nơi thì họ cũng cấp cho bạn những cái điều kiện ở khác nhau nữa. Nhiều nơi điều kiện ở cũng không được tốt lắm. Và đấy là một số những cái điều chung trong cái việc lao động Hàn Quốc. Nói chung là vất vả. Kiếm được đồng tiền thì ở đâu cũng vậy thôi. Phải bỏ công sức ra, và tùy những cái nơi kiếm được càng nhiều tiền thì lại càng phải bỏ nhiều công sức và tâm huyết ra. Buồn lại sang giao lưu với cô hàng xóm bên cạnh. Đấy, cô hàng xóm bên cạnh giờ đang rất là chăm chỉ làm việc. Đùn thêm một cái này là cái giống như cái chai ấy các bạn. Tại vì thấp quá, cơ thể mình chiều cao hơi thấp cho nên là phải đùn cái đấy để đứng lên. Phỏng vấn. Cô ơi, có mệt không cô ơi? Chắc chiều mà không mệt. Nắng nhỉ cô nhỉ? Mà sao cô nhìn giỏi vậy? Cháu thấy nhìn cái hướng ấy nó bị ngược nắng ấy, nó chéo vào mắt lắm. Giờ làm cái quen, giờ em thấy cái tượng đi. Và đây là hệ thống tưới nước của cà chua các bạn ạ. Và đây là cái ống tưới nước. Chỗ này thì là nó bị thủng, nó bị rò đấy. Cái ống này là cái ống dẫn nước đến cho cây cà chua. Đây các bạn có thể thấy. Đó, dẫn nước đến cây cà chua. Và bên này đây. Mỗi cây thì sẽ có một cái ống. Và nước nó sẽ chảy thành từng giọt một xuống cây cà chua. Đó, nước nó sẽ chảy từng giọt một xuống cây cà chua. Đây bây giờ bà chủ đang đóng hàng. Cho vào thùng, sau đó là cân các bạn. 10 cân một thùng. Đây anh Thái Lan đang hái cà này là cà cho vào trong sọt. Annyeonghaseyo. Cà là có cái máy đẩy như thế này. Sọt thì để 2 tầng. Tầng dưới để đầy thì bỏ lên tầng trên. Rồi, khá là hiện đại nhỉ. Và đây xe 2 tầng như thế này. Và khi hái cà thì cũng ngồi ở trên một cái ghế, đùn một cái là nó tiến lên phía trước. Nói chung là đau chân và đau lưng. Cũng chẳng dễ gì mấy. Nhìn vậy thôi. Đấy, thấy chưa? Đùn. Quả nào chín thì hái. Không biết là có phải phân loại quả to quả nhỏ không. Sau khi làm hết mấy nhà cà chua rồi thì còn 3 phút các bạn ạ. Còn 3 phút ông chủ cũng vẫn bắt đi nhổ cỏ đây. Không cho nghỉ luôn, lại còn bắt mình đi nhổ cỏ nữa chứ. Đây, có cái luống ở giữa hai cái nhà lưới. Cỏ rồi là cà chua nó mọc lên. Ôi rồi bọ nó bay này. Đấy, các bạn có thấy con bọ trắng trắng không? Giống như là mấy con muội đấy. Muội cà chua nó bay ra đây. Nó sống vào những cây cà chua con này. Đấy, rất là nhiều. Và trong vòng 3 phút, vẫn phải làm hết 3 phút mới được lấy tiền đấy.
4 giờ 8 thôi vẫn không cho nghỉ, phải làm hết 3 phút, làm hết 2 phút nữa đấy, ngổ hết sạch cỏ. Ôi giời, kiếm tiền có dễ đâu, 1 phút của người ta ăn được của người ta mà dễ đâu. Đấy, phải chăm chỉ lên, phải cố gắng lên, nhổ cỏ nào. Đây, cuộc sống Hàn Quốc đây, Việt kiều đây. Về nước người ta cứ tưởng mình giàu lắm, mẹ đi làm nông tật mặt ra đây, tưởng nhiều tiền lắm. 2 phút vẫn phải đi làm đây này, 2 phút người ta cũng không trừ cho đây này, không cho nghỉ đây này. Tận dụng từng giây một các bạn ạ. Đấy là tiền của người Hàn Quốc có dễ đâu. Thôi, muốn có tiền thì phải chịu khó thôi, phải chăm chỉ thôi. Phải chăm chỉ hơn nữa nào, chăm chỉ nào, chăm chỉ làm việc nào. Đây các bạn có thể thấy đôi găng tay rất là vất vả này. Không biết họ phun cái thuốc gì mà nó xanh lét như thế này. Làm xong cà chua được 1 ngày thì vứt đi luôn một đôi găng tay, tại nhìn nó sợ quá. Về mà bảo giặt dùng lại thì cũng chả dám dùng các bạn ạ. Vậy là ngày hôm nay mình đã đi làm cà chua kết thúc rồi, và đôi găng tay chăm chỉ của mình. Vậy là đã kết thúc một ngày làm việc ở trại cà chua các bạn ạ. Đây là một khu nhà lưới cà chua rất là to. Ngày hôm nay mình đã có một ngày trải nghiệm làm việc ở trại cà chua rất là vui. Cắt ngọn cà chua đó và nhổ cỏ ở trong rãnh. Và bây giờ đến cái tiết mục hấp dẫn nhất, đó là nhận tiền các bạn ạ. Và bây giờ mình đang đợi tí nữa cái chị thầu công nhân ấy, chị ấy sẽ trả tiền. Và mình thích nhất là cái khoản sau khi làm việc mà nhận được tiền ngay ở trong ngày. Cảm thấy giống như nó rất là chắc chắn, nó rất là no ấm cái bụng, nó rất là ưng đó. Và bây giờ chuẩn bị đi nhận tiền thôi. Vậy là bây giờ em đã về đến nhà rồi đây, một nơi quen thuộc. Và ngày hôm nay thì đã đi làm cà chua khá là thú vị. Và khi mà về đi qua siêu thị thấy đi tôm giảm giá các bạn ạ. Mua ngay một khay này khoảng 4.000 won. Và mua về thỉnh thoảng buồn thì đem ra pha mì này là mì ăn liền. Ngày hôm nay thì đã có một ngày đi làm nông thú vị ở trại cà chua. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé.